Hôm nay bác em mua cái máy hàn ws250 này, cả hàn tích và hàn que này. Đấy, với giá có hơn 2 triệu này. Đấy, nặng 4 kg. Đấy, hôm nay em review cho các bác xem cái bộ nõi bên trong xem là chất lượng như nào nhé. Là hộp luôn, mới ghép luôn, vừa mua về ship hàng qua. Hàn 302 là hàn được, hàn bình thường và hàn tích, nhưng cũng hàn thử là nó hàn được. Còn nguyên cần banh hộp ra xem là lõi trong nó như thế nào. Trong như thế nào, nó có chất lượng không. Đây các bác nhé, ở trong có cái máy hàn
vừa hàn tích vừa hàn que này, các bác nhìn đây. Nó có một mặt cao áp này. Cuộn dây này, cuộn bên áp nó bên đồng chịn này. Đứng vào mạch này. Cái dây này ra thì cái dây này bằng nhôm thôi. Cái dây chập mát nó là bằng nhôm. Cái dây này nó là bằng đồng. Dây dương gói này nó bằng đồng. Hàn nó bằng đồng. ws250 nhé. Tổng quan rồi cho các bác xem nhé. Dùng 4 con phét để ý này mà. 4 con phét. Mạch nhưng mà nó sơn cũng bóng, của lớp sơn bóng. Tôi dùng 4 con mót phét, 4 con mót phét bên lại 4 con iốt. Đây là cuộn chung gắn chung đây, gắn chung đổi ra đây. Chung ra. Đây là cuộn biến thế này. Biến thế này nó cuộn dây to lắm. Dây này nó phải là dây này nó phải là dây này nó phải 5 ly. 5 ly vậy to. Đây là mạch cao áp đấy được. Tổng thể cái máy này cũng được, nếu cái giá hơn 2 triệu cả dây, 2 bộ dây. Dây dài nhất là của kìm hàn que là 3 mét, dây kẹp mát là 2 mét. Còn dây hàn tích của nó dây dài nhất là 5 mét. Còn dây kẹp mát thì chung rồi, 2 mét chung rồi. Tóm lại hàn tích thì em đã hàn thử rồi, là hàn được, hàn khỏe, hàn que 3 ly 2 cũng hàn được khỏe. Nhưng mà với dòng máy này thì mình cứ hàn que 2 ly rưỡi cho nó đảm bảo. Còn cắm điện thì em cắm suốt cả buổi chiều rồi chả thấy nóng gì. Các bác nếu có nhu cầu đi mua máy này thì liên hệ với em nhé, để em mua hàng hộ cho. 0979630146. Các bác lưu số điện thoại thì gọi điện cho em để em sẽ mua hàng cho. Thôi, chào các bác nhé. Tổng quan của máy này như này, đằng sau nó có công tắc nguồn. Đây là nút này là nút khí vào này, khí hàn đây là khí argon vào đây để hàn tích này. Thông số kỹ thuật đầy đủ.
kỹ thuật đầy đủ đấy. Quạt mát này. Đây mạch ở đây. Mạch nó được tráng một lớp bóng đấy các bạn. Phân phun gì bóng lắm, nhảy luôn. Trước này, đây là nổ, đây là hàn tích này, hàn tích này, đây là kim hàn đây, ở đây là cái cặp mát này, còn đây là tắc cò này, đây trên này điều chỉnh tốc độ này 250 này, máy 250 mà vặn hết được 255 ạ. Còn đây là điều chỉnh khí ô ga gông này, mạnh này. Đấy nhé, em cắm điện cho các bác xem nhé. Em cắm điện cho các bác xem nhé. Bật điện nhé. Đây, nhìn 256, cái 250 mà chỉnh đến 256, dòng lên 256 đấy các bạn. Không ổn đó, anh ấy hàn được đấy, một vị đứng. Tôi chào các bác nha. Các bác có nhu cầu mua cái máy này thì em cũng mua cái chỗ hàng quen chuyên bán, nên là các bác có cần hỗ trợ mà mua hàng thì các bác liên hệ theo số điện thoại là 0979 630 146. Chào tất cả các bác.